Mực chá còn minơ luôn mà thấy không? Mực. Lên nha 2 kg. Mấy ra đây mà có chị trong mắt đó. Chợ cá đâu mà vậy? Trời chuối đây là tinh nải hay sao hả chị? Dạ đăng ký anh. Đăng ký à? Được chưa? Dạ không được. Chỗ bán nhiêu hả? Vậy thì như mua một vát vậy lấy một trăm ngàn vậy. Là mình bán nó được 12 cây, mình bán lời 2 cây đâu hả? Dạ dạ. Đúng ví dụ vậy. Bữa lâu 2 cây đâu. Bao nhiêu một cọng mà mình lời 2 cây đâu. Trời gì? Cái luộc tư còn coi mua tư cái luộc lá nghe lại. Muốn lắm nhưng mà giờ mắc à. cá đúng cá lóc đồng hả con? Dạ. Chục cua. Cua đây về xay ra làm vậy. Chục cá từ cứng luôn phải không? Đồ tươi không? Quá tươi. Mấy cái tôm bự bự đây, tôm sú không con? À, tôm biển chưa, phải không? Đây mưa gió mà cũng đồ tươi, thấy tươi không ha?
Chục cá. Chục cá từ rói rồi cho từ xanh này chứ mưa mà cá từ ghê ha. Cò mực. Chu cá mực, chá còn minơ luôn mà thấy không? Mực. Là su sa sang Nam. Vô. Chô, tươi ghê, tươi không? Sườn nè. Sườn đây bao nhiêu tiền ký chị? Thử à. À, quá tươi. Dạ dạ. Chô, đây là xay thịt phải không con? Đây tỏi cái mình bỏ chung vô đó mình xay luôn, phải không? Chô, nguyên cái đầu heo. Dạ. Không ơi, tính ra chợ mình thấy gì cũng đồ tươi, thấy ngon không rồi chứ. Chô. À, nguyên cái đầu heo, cái đó là cái đầu heo á. Nếu mà mua má heo rồi cũng mua cái Má là kia. Chô, ốc. Má là cái kia, đấy là cái má. À, cái má heo. Ừ. Đeo là cái đeo đấy chặt ra lấy cái thịt chuông rồi bán. Bạn đâu có bỏ gì đâu, có bỏ gì đó. Không bỏ gì hết đó. Nói chung là không bỏ gì đó. Mấy trăm ngàn hả chứ, mấy trăm ngàn cái đầu đúng không?
Còn một con 600 này. Trứng không có lỡ đó. Đây là cá chân á. cá chân không? Cá chân. Ngang dơi, ngang chú cá gì mà đi đây. Chù, cái đùi đá không? Đấy, chờ đây mình định đấy. À, trả ra Bình Định này. Ông mua mà vay. Không, quay để giới thiệu cho quý cô bác rồi. Giới thiệu cho quý cô bác rồi biết cái chợ hải sản đồ tươi đồ chứ. Chịu cho cái lắm lên. Chục phát cái mực đây. Tươi. Tôi giờ mình thịt nó cứng nhắc à, ngon lắm. Tươi, cá tươi. Từ rối. Có người có thư lên chụp hình nữa. Anh quay chợ đó. Đây là lương hả? Lương. Đây dùng đâu chua hả?
Rồi. Chuột phiên chợ. Con gái này nó có 100 mấy. Cho mẹ biết. Ý là chút cái hành à. Thì cái đồ đâu ngọt ấy. Ba con rồi. Chuột. Đừng có cái chiều giọt. Trạm 34 2. Tôi chuẩn bị tới rồi nè.